Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Ban đêm 12 giờ, chủ tài sản đến nhà nói muốn kiểm tra cửa ra vào và điện thoại bỗng nhiên hiện lên tin nhắn. Trong thành phố xảy ra vụ việc giết người ác độc, kẻ giết người đang chạy trốn. Vui lòng đóng cửa sổ và cửa ra vào và không ra ngoài. Tôi nhìn vào mắt mèo, bí mật quan sát tình hình trong hành lang. Người ngoài cửa mặc đồng phục an ninh khu vực. Hắn đội mũ và khẩu trang. Tôi đang do dự không biết có nên mở cửa không. Mắt mèo bỗng nhiên tối đen. Có phải đèn trong hành lang đã tắt? Nhưng nếu đèn tắt, vậy cũng có thể nhìn thấy lối ra an toàn. Chỉ là đèn xanh thôi. Bỗng nhiên tôi nhận ra không phải là đèn trong hành lang tắt, mà là người ngoài cửa đặt toàn bộ khuôn mặt vào mắt mèo trước cửa nhà tôi. Lúc này mắt tôi đang nhìn 4 mắt anh ta. Tôi bịt miệng để không hét lên. Lúc này tôi mới chợt nghĩ, chủ nhà khu dân cư luôn gây khó chịu với người quản lý tài sản. Người quản lý tài sản đã đình công lâu rồi, sao hôm nay bỗng nhiên muốn đến nhà kiểm tra cửa sổ? Thấy trong nhà tôi không có động tĩnh gì, hắn liền quay người đi gõ cửa phòng đối diện. Xin chào, người quản lý tài sản đến nhà kiểm tra cửa ra vào và cửa sổ. Tôi là 501, đối diện là 502. Có một người đàn ông khoảng 30 tuổi đang ở phòng đó. Thỉnh thoảng chúng tôi gặp nhau trong thang máy. Người quản lý tài sản gõ cửa mấy lần. Một người mặc đồ ngủ, người đàn ông tóc rối bù mở cửa. Hai người nói gì đó ở cửa. Sau đó người anh trai đối diện dẫn người quản lý tài sản vào cửa. Bùm, một tiếng, cửa đóng lại. Hành lang lại yên tĩnh. Trông họ không có gì bất thường. Chẳng lẽ thật sự là người của người quản lý tài sản? Nhưng sao người quản lý tài sản lại đến nhà kiểm tra muộn như vậy? Tôi càng nghĩ càng không đúng. Lấy điện thoại ra mở nhóm người quản lý tài sản, muốn xem có bỏ lỡ tin tức gì không. Kết quả trong nhóm cũng không có ai nói chuyện, nhưng điện thoại nhắc nhở có người kết bạn với tôi. Ghi chú là 502, người đàn ông sống đối diện tôi. Thêm tin nhắn kết bạn là: Xin chào, tôi là hàng xóm bên kia phòng. Xin hỏi tối nay có nhà bạn kiểm tra cửa ra vào và cửa sổ không? Người quản lý tài sản vừa vào nhà anh ta, anh ấy lại thêm bạn tôi hỏi tình huống gì vậy? Tôi hơi hoang mang. Tôi đã không đồng ý kết bạn với anh ta ngay lúc này, định nói chuyện riêng với em gái ở tầng dưới. Em gái dưới lầu là sinh viên, bởi vì trước đây lấy nhầm chuyển phát nhanh có chút hiểu lầm, cho nên tôi có kết bạn bè WeChat của cô ấy. Nếu người quản lý tài sản đến nhà kiểm tra, theo lẽ thường, họ phải từ dưới lên trên. Xin chào, tôi là hàng xóm ở trên lầu. Tôi muốn hỏi, tối nay có người quản lý tài sản đến nhà kiểm tra cửa ra vào và cửa sổ không? Tôi cầm điện thoại đợi rất lâu, không đợi được bên kia trả lời. Phòng 502 cũng không tiếp tục gửi tin nhắn. Lúc đó tôi chợt nhận ra, người quản lý tài sản dường như đã vào phòng 502 từ lâu rồi. Kiểm tra cửa ra vào và cửa sổ có mất hơn 20 phút không? Lúc này điện thoại trong túi rung 2 lần. Tin nhắn là từ em gái ở tầng dưới. Cô ấy trả lời: Có, vừa kiểm tra xong nhà tôi. Tôi thầm thở phào nhẹ nhõm. Hình như là ảnh hưởng của tin tức hiện lên ngày hôm nay, tôi bị một chút ảo tưởng bị giết. Tôi lắc đầu, mắt lại nhìn tin nhắn trong điện thoại. Cái nhìn này tôi luôn cảm thấy có gì đó không ổn, nhưng lại không nói ra được. Người quản lý tài sản đã ở trong gần nửa tiếng rồi. Chính xác là kiểm tra cửa ra vào và cửa sổ gì phải mất nhiều thời gian như vậy. Tôi lại gửi tin nhắn cho em gái dưới lầu. Xin chào, xin lỗi vì đã làm phiền bạn một lần nữa. Tôi muốn hỏi quản lý tài sản, kiểm tra cửa ra vào và cửa sổ mất bao lâu? Có thể nửa tiếng. Chỉ ngắn ngủi 5 chữ, nhưng tôi nhìn nhưng trong lòng rất sợ hãi. Cuối cùng tôi cũng phát hiện ra có gì đó không ổn. Tôi lật lịch sử trò chuyện về phía trước. Em gái dưới lầu là sinh viên, đã từng nhắn tin cho tôi. Bất kể gửi gì, luôn thêm một biểu cảm ở phía sau. Nhưng lần này chỉ là 2 tin nhắn ngắn gọn. Không chỉ không có hình biểu cảm, thậm chí không có dấu chấm câu. Tôi đang nghĩ, trong hành lang bỗng nhiên có tiếng mở cửa. Tôi nhanh chóng dán vào cửa xem. Người tài sản đi ra rồi. Hắn đóng cửa lại, ghi lại mấy bút trên sổ tay, rồi quay đi. Chẳng mấy chốc anh ta biến mất trong mắt mèo. Ngay sau đó có tiếng thang máy mở cửa rồi lại đóng cửa. Tôi nhìn thời gian, đó là 31 phút kể từ khi hắn ta vào và ra. Tương tự như những gì em gái ở tầng dưới nói, chẳng nhẽ là tôi nghĩ quá nhiều. Đèn trong hành lang tắt rồi, hành lang lại trở lại bóng tối. Tôi tiếp tục dán người trên cửa quan sát một lúc. Sau khi xác định không có gì bất thường mới trở về nhà. Khu phố vào ban đêm rất yên tĩnh, cửa đơn vị có cửa sắt, ra vào cần thẻ. Tiếng công tắc cửa sắt rất lớn. Nhưng tôi đã đứng trên bệ cửa sổ rất lâu rồi, không nghe thấy tiếng đóng cửa. Chẳng lẽ có người vô ý còn chưa đi sao?
Nhưng tầng 6 không có người ở, bỗng một ý nghĩ khủng khiếp nó hiện lên trong đầu tôi. Người đàn ông tự xưng là người quản lý tài sản vẫn còn trong tòa nhà của chúng tôi. Lúc này em gái ở dưới lầu lại gửi tin nhắn. Cô ấy sống ngay dưới tôi, số phòng là 401. Xin lỗi nha chị gái, vừa rồi tôi đang sơn móng tay, không lấy được điện thoại. Là bạn trai tôi trả lời tin nhắn của chị. Lần này có dấu chấm câu, phía sau còn có một hình biểu cảm dễ thương. Có vẻ như tôi đã sai về cô ấy. Tôi vẫn chưa trả lời, cô ấy lại tiếp tục gửi. Chị ơi, chị đã xem tin tức hôm nay chưa? Thật đáng sợ. Người quản lý tài sản trong khu phố của chúng ta đến nhà kiểm tra cửa ra vào và đúng cửa rồi, sổ. Chị không biết phải không? Người quản lý tài sản mới trong khu phố của chúng ta. Chú Vương ở tầng 1 là đội trưởng người quản lý tài sản. Hóa ra là chú Vương ở tầng 1. Vậy thì ông ấy không ra khỏi tòa nhà là chuyện bình thường rồi. Trái tim đang treo lơ lửng của tôi vừa bình tĩnh lại. Tiếp theo, một sự thật khủng khiếp hơn tấn công tôi. Trong hình ảnh phản chiếu trên cửa sổ của tòa nhà đối diện, tầng dưới của tôi, phòng 401 tối đen như mực, không bật đèn, là một mảnh màu đen. Vậy cô ấy sơn móng tay như thế nào? Phòng 401 lập tức gửi một tin nhắn khác. Chị ơi, chúng em đi ngủ đây. Chị cũng nghỉ ngơi sớm đi, chúc ngủ ngon. Thì ra là ngủ rồi, nhưng sao lại trùng hợp như vậy? Như bị sai khiến. Tôi mở ảnh đại diện của chú Vương để yêu cầu thêm bạn bè của ông ấy. Không ngờ ông ấy lại kết bạn trong vài giây. Chào chú Vương, cháu là hàng xóm trên lầu. Cháu muốn hỏi, tối nay cửa tổ chức bất động sản đã kiểm tra chưa? Chú Vương cũng nhanh chóng trả lời. Đúng rồi, không phải nói có kẻ giết người điên cuồng sao? Quản lý tài sản sẽ tạm thời tổ chức kiểm tra tại nhà. Bây giờ cháu đang ở nhà phải không? Tôi sẽ lên ngay. Chú đã từng đến phòng 401 chưa? Lần trước cháu mượn máy sấy tóc của em gái ở tầng dưới. Cháu muốn trả lại. Nhưng gửi tin nhắn và gọi điện thoại cho cô ấy đều không trả lời. Vậy là cô ấy không có ở nhà. Tôi vừa gõ cửa cũng không mở. Bây giờ cháu có ở nhà không? Tôi sẽ lên đây. Nhận được tin nhắn này, điện thoại của tôi suýt rơi xuống đất. Chú Vương sao lại nói phòng 401 không có ở nhà? Nhưng phòng 401 rõ ràng nói chú Vương đã đến nhà cô ấy rồi. Cái quái gì thế này? Phải có một trong số họ đang nói dối. Thấy tôi không trả lời, chú ấy gửi lại tin nhắn. Cháu sống ở phòng 501 phải không? Cháu có ở nhà không? Ở nhà thì tôi lên đây. Thấy tôi không trả lời, chú ấy vội gọi video với tôi. Tôi không chấp nhận điện thoại của chú Vương. Chú Vương phòng 101 là một ông già vừa nghỉ hưu, vừa tròn 60 tuổi, sức khỏe tốt, luôn trông rất vui vẻ. Chú ấy thường làm việc chăm chỉ, dù bị thương không chậm cũng không vội. Nhưng lần này thì sao? Chú ấy có vẻ có cảm giác lo lắng và áp bức. Để đảm bảo an toàn, tôi trả lời trực tiếp. Xin lỗi chú Vương, hôm nay cháu không ở nhà. Cháu ở chỗ bạn học rồi. Ngày mai chú lại đến kiểm tra được không? Không phải cháu vừa nói muốn xuống trả lại máy sấy tóc sao? Cô ấy ở dưới, tối nay cháu sẽ trả lại. Hóa ra cô ấy không có ở đây. Vậy thì hôm khác cháu sẽ trả lại cho cô ấy. Sau khi tin nhắn được gửi đi, chú Vương bên kia không còn trả lời nữa. Lúc này đối diện phòng 502 bỗng nhiên gửi tin nhắn, vẫn thêm tin nhắn kết bạn. Xin chào, tôi chỉ muốn hỏi, tối nay có gì đó không đúng không? Quản lý tài sản mời đến nhà anh ta. Chẳng lẽ anh ta cũng phát hiện dị thường? Tôi nhanh chóng thông qua yêu cầu kết bạn của anh ta. Sau đó hỏi anh ta tại sao lại nói như vậy. Tối nay bạn có nghe tiếng chó sủa của tầng 3 không? Phải, tôi mới nhớ ra. Chị gái tầng 3 nuôi một con chó Husky. Tính cách của Husky vốn năng động, nghịch ngợm, thường xuyên nghe thấy tiếng chó sủa vào giữa đêm. Tôi đã suy nghĩ cẩn thận một chút. Tôi thực sự không nghe thấy tiếng chó sủa tối nay. Tôi tiếp tục trả lời anh ta. Có thể là ngủ rồi không? Tối nay vừa rồi sấm sét lớn như vậy, tai chó rất nhạy cảm. Tiếng sấm đó nên đánh thức nó từ lâu rồi. Đúng vậy, vừa nãy có mấy tia chớp vừa lóe lên. Cửa sổ của tôi đang đóng chặt. Nhưng ngay cả như vậy, cũng không nghe thấy tiếng chó sủa ở tầng 3. Vậy ý anh là sao? Bên kia cho thấy tin nhắn đang được nhập. Hồi lâu anh ta gửi đến một câu. Chính là, đó là những gì bạn nghĩ. Nghe anh ta nói vậy. Ý mà tôi nghĩ đó, chú chó ở tầng 3. Chẳng lẽ tòa nhà này của chúng ta thật sự có kẻ sát nhân rồi sao? Không phải chứ, chúng ta hãy gọi cảnh sát. Vừa gõ xong câu này, lại một tia sét nữa hiện lên. Sau đó là một tiếng sấm lớn. Qua tiếng mưa nhỏ, tôi nghe tiếng chó sủa. Lại là báo động giả. Tôi lau mồ hôi lạnh trên trán.
Anh nghe thấy không? Chó ở lầu 3 sủa rồi. Có thể là tiếng sấm đầu tiên không thể đánh thức nó. Giờ nó dậy rồi. Anh có nghe thấy không? Nghe được. Vậy bạn nên cẩn thận một chút. Tôi luôn cảm thấy có gì đó không ổn tối nay. Bạn kiểm tra cửa ra vào và cửa sổ đã đóng chưa? Tôi sẽ quan sát lại. Có việc sẽ liên lạc với bạn. Hắn đã nhắc nhở tôi. Để tôi kiểm tra lại cửa ra vào và cửa sổ trước khi đi ngủ. Cửa đã đóng, nhưng nó có thể mạnh hơn một chút. Tôi chuẩn bị nâng một cái bàn vuông nhỏ để chặn ở đó. Hãy vượt qua tối nay trước. Nhưng bỗng nhiên tôi dường như nghe thấy tiếng động bên ngoài cửa. Ở cửa hình như có người. Nhưng tôi đã nhìn ra khỏi mắt mèo rất lâu rồi. Đèn trong hành lang không sáng. Âm thanh đó phát ra từ đâu? Chẳng lẽ người đó là... Tôi lặng lẽ cúi người xuống cửa. Có một người đang nằm chết dưới cửa nhà tôi. Hắn nằm trên mặt đất, yên lặng quan sát mọi thứ bên trong cửa nhà tôi. Khoảnh khắc này, nỗi sợ hãi hoàn toàn tấn công tôi. Tôi nhanh chóng gửi tin nhắn cho phòng 502. Cửa hình như có người đang nằm, nhưng tôi không chắc. Tôi không thể nhìn thấy. Anh có thể từ vị trí nhà bạn xem giúp tôi không? Tôi sợ quá. Tay đánh máy đều run rẩy. Phòng 502 không trả lời tin nhắn ngay lập tức. Sau một thời gian dài, anh ta nhắn lại với tôi. Thực sự có một người đang nằm dưới cửa nhà bạn. Hắn có một con dao trong tay. Bạn có thể biết đó là ai không? Có phải là chú Vương không? Tôi vừa liên lạc với chú Vương rồi. Hắn nói hắn sẽ đến nhà tôi. Tin nhắn vừa gửi xong, cửa bỗng nhiên vang lên tiếng đập cửa. Cửa bị đập mạnh. May mắn thay, cửa của cộng đồng, cửa chống trộm thành phố bây giờ lại bị tôi chặn chặt. Người bên ngoài hẳn là tạm thời không có cách nào. Tôi nhìn điện thoại. Chị gái phòng 301 vẫn chưa nhận được thông báo. Em gái phòng 401 nói rằng cô ấy đã ngủ. Khi tôi nhìn vào mắt mèo một lần nữa, tôi thấy rõ người đứng ngoài cửa. Tóc hắn ta rối lắm, máu trên mặt làm mờ ngũ quan. Nhưng tôi vẫn có thể nhận ra hắn là ai. Hắn không phải chú Vương, mà là bạn trai của em gái phòng 401 ở tầng dưới. Tôi không biết tên đầy đủ. Em gái dưới lầu gọi anh ta là Tiểu Bân. Hắn cầm một con dao trên tay trái. Hắn cầm dao trong tay trái, tay phải đập vào cửa nhà tôi. Hắn nhìn chằm chằm, cứ nhìn về hướng mắt mèo của tôi. Hắn mở miệng làm nhảm, không biết đang nói cái gì. Theo ấn tượng của tôi, cặp đôi ở tầng dưới có quan hệ tốt. Tiểu Bân nhìn cũng là một cậu bé hiền lành. Tôi không biết chuyện gì đã xảy ra với anh ta, tại sao lại biến thành bộ dạng này. Máu trên người hắn là của em gái dưới lầu sao? Vụ giết người được báo cáo trong tin tức hôm nay có liên quan gì đến anh ta không? Người luôn nằm trước cửa nhà tôi là anh ta. Vậy trước đây nói chú Vương muốn lên tìm tôi lại đi đâu? Chú Vương còn không? giờ đêm, người quản lý tài sản đến cửa nói muốn kiểm tra cửa ra vào và cửa sổ. Điện thoại bỗng nhiên hiện lên tin nhắn, xảy ra vụ án giết người ác độc. Khu phố của chúng tôi rõ ràng không có người quản lý tài sản. Đây là điện thoại của tôi, bỗng nhiên nhận được một kết bạn từ phòng 402. Tôi nhớ là Tiểu Triệu phòng 402 là một chàng trai rất có tinh thần. Thế là lập tức chấp nhận yêu cầu. Hắn không biết nghe từ đâu. Có người cầm dao đứng trước cửa nhà tôi, kiên trì muốn lên đây đấu với người này. Lúc này bên ngoài giông bão, trộn lẫn tiếng gầm gừ của người ngoài cửa. Trong hành lang ồn ào. Tôi vừa nghĩ, người của 402 chắc là không ngu đến mức đi thang máy đâu. Không ngờ thang máy lại dừng lại. Tim một tiếng ở tầng 5, tôi vừa xác nhận tin tức với phòng 502. Nếu phòng 402 thực sự lên, hắn phát ra tiếng động bên trong cửa trước, ví dụ như cảnh báo đã báo cảnh sát rồi, thu hút sự chú ý của Tiểu Binh trước. Sau đó đợi đến khi phòng 402 và Tiểu Binh bế tắc không thôi, chúng tôi lại giúp phòng 402 cùng nhau khuất phục hắn. Mặc dù đây là cách ngu ngốc nhất, nhưng đó là mạch não của người bình thường. Mọi người đều biết lúc này ở nhà là an toàn nhất. Phòng 402 lúc này nói muốn đúng lên. Là có một chút bất thường. Cửa thang máy mở vào giờ này. Người 402 không có trong thang máy. Tiểu Binh ở cửa lập tức bị thang máy hấp dẫn sự chú ý. Hắn quay đầu lại, nhìn về phía thang máy. Trong khoảnh khắc này, Tiểu Binh sau lưng bỗng nhiên xuất hiện một bóng người. Hắn mạnh một cước đá về phía Tiểu Binh người đầy máu. Tiểu Binh không kịp phản ứng, bị đá xuống đất. Ngay cả con dao trên tay cũng rơi xuống đất. Cái đá này của phòng 402 vừa nhìn là đã biết ra đòn sát thủ. Chờ đến khi tỉnh táo lại, phòng 402 đã cầm dao lên, một bước đẩy hắn vào góc chết. Họ đi vào vùng mù mắt mèo. Tôi không thể thấy chuyện gì đã xảy ra. Lúc này đối diện phòng 502 mở cửa. Tôi cũng nhanh chóng mở cửa để giúp đỡ. Nhưng cửa mở được một nửa, tôi nhìn thấy con dao trên mặt đất. Đó là một con dao hoa của dính đầy máu. Lúc này đang yên tĩnh nằm ở cửa nhà tôi. Bỗng nhiên tôi ở trong đầu lặp đi lặp lại tình huống vừa rồi.
Chờ đã, ánh mắt Tiểu Binh cứ gõ cửa nhà tôi. Ánh mắt hắn không phải là giận dữ, không phải giết người mà mắt đỏ, mà là sợ hãi. Sao có thể là sợ hãi? Hắn sợ cái gì? Hắn vừa cầm dao bằng tay trái, Tiểu Binh rõ ràng không phải thuận tay trái. Và khi anh ta nằm dưới cửa nhà tôi, làm thế quái nào mà người phòng 502 trong bóng tối nhìn thấy người Tiểu Binh cầm con dao nhỏ này trong tay? Chẳng nhẽ phòng 502 đang nói dối? Nếu anh ta nói dối, vậy thì có thể chỉ có một lý do. Con dao này là của 502, đưa cho Tiểu Binh. Toàn bộ sự việc bỗng nhiên vào lúc này từ từ trở nên rõ ràng hơn. 12 giờ đêm, quản lý tài sản nói phải kiểm tra cửa ra vào. Điện thoại bỗng nhiên hiện lên tin nhắn là một vụ giết người ác độc. Khu phố của chúng tôi rõ ràng không có người quản lý tài sản. Cho nên sự thật là như thế này. Chú Vương nửa đêm nhận được tin nhắn nói có một vụ án giết người ác độc trong thành phố, nhưng kẻ giết người không bắt được. Vì vậy, nhận được thông báo phải kiểm tra cửa ra vào và cửa sổ của người quản lý tài sản trong khu vực qua đêm. Ông ấy bắt đầu kiểm tra từ tầng trên cùng xuống tầng 1. Vì vậy, khi ở tầng 5 đã kiểm tra nhà tôi trước, cuối cùng đi đến phòng 502. Ông ấy gõ cửa nhà tôi lúc đó đang tắm. Chú Vương tưởng tôi không có ở nhà, cho nên đi phòng 502 bên cạnh. Chú Vương có thể đã bị giết khi vào phòng 502. Cho nên người đi ra phía sau, chắc là người phòng 502 đã thay quần áo bảo vệ. Hắn mặc quần áo của chú Vương, đeo khẩu trang và mũ lên phòng 401. Giết bạn gái trước mặt Tiểu Binh. Đây cũng là lần đầu tiên tôi gửi WeChat cho phòng 401. WeChat của anh ấy trả lời vì lý do kỳ lạ. Cho đến lúc đó, người trả lời WeChat của tôi là người phòng 502. 502 cầm điện thoại di động của phòng 401 ngay tại chỗ. Sau lại làm tổn thương Tiểu Binh đến mức không thể chống cự, ném hắn trước cửa nhà tôi, thậm chí còn cắt lưỡi cậu ấy. Cho nên hắn ở cửa nhà tôi chỉ có thể làm nhảm, sợ hãi gõ cửa, nhưng không nói được một lời. Cho nên con dao kia thật sự là người 502 đặt trong tay hắn. Nhưng ý nghĩa của việc này là gì? Xong rồi, vậy bây giờ ở ngoài cửa người 405 liều chết đánh nhau, chẳng phải rất nguy hiểm sao? Hắn tưởng phòng 502 là để giúp hắn. Thực ra người 502 là đi giết hắn. Tôi nhanh chóng hét bên ngoài cửa nói người 502 là hung thủ. Chạy đi! Tôi hét vài tiếng, bên ngoài không có phản ứng gì. Cửa 502 mở bóng lớn, hắn cũng biến mất trong mắt mèo. Tôi đóng cửa lại, giữ hơi thở, đặt mắt lên mắt mèo. Nhưng ngoại trừ nhìn thấy một chút màu xanh lá cây, không thấy gì cả. Bỗng nhiên, ngay dưới cửa nhà tôi phát ra một trận móng tay cào, âm thanh của cánh cửa. Có người đang nhẹ nhàng đập cửa phòng tôi. Một tí, hơi thở yếu ớt. Tôi đây, mau mở cửa. Đó là âm thanh của người 402. Cậu ấy không sao. Cuối cùng tôi cũng mở được cửa. Đèn ngoài cửa sáng rồi. Hành lang là một mớ hỗn độn. Trên tường, trên nền đất toàn là máu. Không còn phân biệt được ai là ai nữa. 402 bất lực nằm trước cửa nhà tôi. Hắn che chân. Tôi nhìn kỹ hơn mới thấy chân anh ta bị người 502 đâm một dao, đang chảy máu. Tôi nhanh chóng kéo anh ta về nhà, đóng sầm cửa lại. An toàn rồi. Tôi tìm cho anh ta thứ gì đó để làm sạch vết thương. Đã báo cảnh sát chưa? Tôi hỏi, anh ấy vùi đầu vào vết thương. Báo rồi. Có thể là do mưa lớn, cảnh sát không đến. Tôi đưa miếng gạc cho anh ta. 502 đi đâu rồi, bạn biết không? Tay lau thuốc của hắn bỗng run rẩy. Làm sao tôi biết được? Tôi đâm anh ta vài nhát dao, hắn chạy xuống dưới nhà. Chúa biết nó ở đâu. Tôi đứng sau lưng anh ấy. 502 chết rồi, hắn lặng lẽ quấn vết thương lại. Trong mắt khi nhìn lên là tránh né. Làm sao tôi biết anh ta chết? Cô đang nói gì vậy? Giúp tôi ra ngoài ngồi đi. Tay phải hắn giấu đằng sau, nhưng tôi thấy rõ khi tay phải của hắn ta lấy ra. Trong tay giấu con dao nhỏ trên mặt đất vừa rồi. Thấy tôi không động đậy, hắn có chút tức giận. Tay phải của hắn đang chuẩn bị tiến về phía trước, nhưng một giây sau, một con dao sắc đâm vào tim anh ta. Anh không biết anh ta chết chưa? Nhưng tôi biết anh ấy đã chết. Bị anh giết. Hắn nhìn tôi, đôi mắt đầy khó tin. Tôi rút dao khỏi người anh ta ra, dẫm hắn dưới chân. Tôi nhìn anh ta ngã xuống từng chút một. Tôi ngồi xổm bên cạnh anh ta, giống như thưởng thức một con mồi. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Nửa đêm lướt đến một cái đám tang trong vòng tròn bạn bè. Lời bài viết là đi đường thuận lợi. Và bức ảnh đen trắng ở giữa khán phòng là chính tôi. Bên dưới hiển thị thời gian mất là 3 ngày sau. Tôi chớp mắt, lại lướt một lần nữa, vòng kết nối bạn bè này đã biến mất. Phía trên hiện lên một tin tức. Một khu phố xảy ra một vụ án giết người vào nhà. Nạn nhân trúng hơn chục nhát dao, sau đó chết ngay tại chỗ. Đây không phải là khu phố tôi sống sao? Chuyện lớn như vậy đã xảy ra. Tôi nhanh chóng nhấp vào để đọc kỹ.
Nạn nhân là nữ. Thi thể của thanh niên 26 tuổi được tìm thấy lúc 9 giờ sáng ngày 20/12. Bạn trai nạn nhân là người báo án. Bạn trai nói không thể mở khóa cửa khi về nhà vào sáng sớm. Ngày hôm sau khi tìm sư phụ mở khóa vào cửa, tìm thấy người chết nằm trên mặt đất. Cảnh sát xác định thời gian tử vong của cô ấy khoảng 2 giờ sáng ngày 20 tháng 12. Vụ án này và vụ giết người hàng loạt là cùng một kẻ giết người. Tôi càng nhìn càng thấy sai, bởi vì thời gian xảy ra vụ việc được mô tả trên tin tức, thế mà là 10 phút sau. Thời gian hiện tại rõ ràng là 1:50 sáng ngày 20 tháng 12. Làm thế nào tin tức có thể báo cáo? Một chuyện chưa xảy ra. Tôi bỗng nhiên mở to mắt, nhìn chăm chăm vào ảnh bên phải bài viết, hít một hơi. Trong ảnh là hiện trường vụ án do cảnh sát chụp. Trên sàn gỗ đầy vết máu kinh khủng. Mặc dù được khảm, nhưng bức tranh treo quen thuộc trên tường nền vẫn là để tôi nhận ra đây là nhà tôi. Giả đi, tôi mỉm cười cứng đờ nhìn đồng hồ. Còn 9 phút nữa là đến vụ án. Lúc này ngoài cửa có tiếng bước chân, với âm thanh thanh thúy. Có chìa khóa cắm vào lỗ khóa. Tôi rùng mình, vô thức bật dậy khỏi giường, vội ra cửa, lập tức khóa cửa lại. Đồng thời một tay nắm chặt tay nắm cửa, giữ chặt. Tôi hoàn toàn bị sốc bởi tin tức đó. Nếu đó là sự thật thì sao? Tôi phải nắm lấy cơ hội này. Chìa khóa vặn được một nửa bị khóa cửa kẹt. Tôi thở một hơi dài, giữ hơi thở và nhìn vào mắt mèo. Ngoài cửa có một bóng người quen thuộc. Bạn trai tôi, Trịnh Thành. Hắn nhìn chằm chằm vào mắt mèo, như thể có thể nhìn thấy tôi. Đôi mắt mệt mỏi của Trịnh Thành đầy tơ máu. Hắn nhíu mày nghi ngờ, dùng chìa khóa thử đi thử lại mấy lần. Sau khi xác định không mở được, gõ cửa. Tiểu Di, em ngủ chưa? Mở cửa giúp anh. Khóa cửa có vấn đề. Không mở được. Tôi hoảng sợ nói, không dám trả lời. Đầu óc chuyển động nhanh. Theo thời gian chết trên tin tức, vậy thì hung thủ chắc chắn là Trịnh Thành. Trong căn hộ thường chỉ có hai chúng tôi. Chỉ có hắn mới có cơ hội giết tôi lúc 2 giờ sáng. Nhưng tại sao hắn lại muốn giết tôi? Nhớ lại 2 năm yêu nhau, chúng tôi hiếm khi cãi nhau. Ngày thường anh ấy dịu dàng và chu đáo với tôi, là một người bạn trai kiểu mẫu. Tôi thực sự không thể nghĩ ra bất kỳ lý do nào. Nước mắt từ từ trào ra khỏi mắt. Tôi sợ hãi và nghi ngờ. Tôi không thể tin rằng anh ta sẽ đâm tôi. Hơn nữa còn là 10 mấy dao. Tiếng gõ cửa vang lên, tôi cảm thấy anh ấy mất kiên nhẫn. Nắm đấm đập vào cửa đã dùng sức. Mở cửa đi, Tiểu Di, mở cửa cho anh. Mắt của Trịnh Thành càng đỏ hơn. Hắn dường như nhận ra là tôi đã khóa cửa lại. Tôi xem mà sợ hãi. Vẻ mặt anh ta rất dữ dằn. Đây là lần đầu tiên tôi nhìn thấy. Tôi xin lỗi, tôi không thể cho anh vào. Nhìn vào kim đồng hồ, cứ từng phút xoay đến 2 giờ sáng. Trái tim tôi run rẩy. Còn 5 phút nữa là đến thời điểm tôi chết. Tôi chỉ cần đợi thêm 5 phút nữa. Sau 2 giờ, tôi sẽ mở cửa và cho anh vào. Đến lúc đó mắng tôi như thế nào cũng tùy anh. Tôi thầm nghĩ. Lúc này điện thoại trên bàn trà bỗng nhiên vang lên. Người gọi đến là Trịnh Thành. Xem ra anh ta không mở cửa được, đổi thành gọi điện thoại rồi. Tôi vẫn không dám trả lời, nhìn chằm chằm vào mắt mèo không để ý. Chuông điện thoại di động trong đêm khuya yên tĩnh, trông rất nhức tai và kỳ lạ. Nhưng ngay sau đó tôi phát hiện ra một điều kỳ lạ. Trịnh Thành trong mắt mèo, không cầm điện thoại di động gọi điện thoại. Hắn hai tay không cầm gì cả, đứng cứng ngắc ngoài cửa không biết phải làm gì. Chuyện gì vậy? Tôi nhanh chóng cầm điện thoại lên. Đi người gọi là Trịnh Thành. Nhưng anh ta rõ ràng đang đứng ngoài cửa. Chẳng lẽ người này căn bản là không phải là Trịnh Thành? Tôi cầm điện thoại lên nhẹ tay nhẹ chân trở về nằm, vào phòng ngồi bên giường nghe điện thoại. Hello, có phải là Tiểu Di không? Trịnh Thành thở hổn hển, trong giọng nói có vẻ lo lắng và hoảng sợ. Bên em bây giờ là mấy giờ? Tôi siết chặt đường dây điện thoại. Ngày 20 tháng 10, 1:55 sáng. Hãy nghe kỹ lời anh. Anh ấy nuốt một ngụm nước bọt, giọng trầm xuống bảo. Em còn 5 phút nữa là chết. Tôi suy nghĩ một lúc, vừa định nói chuyện thì bị ngắt lời. Kẻ giết em là một tên giết người biến thái. Hắn đang trốn ở nhà. Mau rời khỏi, điện thoại bỗng nhiên bị cúp máy. Sự im lặng ngột ngạt chỉ còn lại 9 giây của đồng hồ. Tôi cứng đờ một lúc, cảm thấy lạnh thấu xương. Không nhất thiết là anh ta nói dối tôi. Bình thường muốn lừa tôi mở cửa để giết tôi. Tôi vừa nghĩ vừa đi về phía cửa, lé nhìn qua mắt mèo. Thấy anh ta đang đi xuống cầu thang. Hình như là bỏ gõ cửa rồi. Tôi bỗng nhiên cảm thấy có gì đó không ổn. Bản thân có phải quá rơi vào thế bị động không?
Nếu như hung thủ không phải là Trịnh Thành. Tích tích, âm thanh lớn phát ra từ chân tôi. Tôi từ từ cúi đầu xuống, nhìn thấy ngay dưới ghế sofa, thò ra một bàn tay người nhợt nhạt. Não tôi trống rỗng, thậm chí quên bỏ chạy. Hai tay người kia nhào về phía trước. Dưới ghế sofa từ từ nghiêng ra nửa thân thể, nhìn thẳng vào tôi. Đây là một khuôn mặt xa lạ mà tôi chưa từng thấy. Đây là tên giết người hàng loạt đang chạy trốn sao? Tôi há miệng, tiếng kêu bị kẹt trong cổ họng, tóc toàn thân dựng đứng. Chạy, tôi quay người chạy ra cửa. Tay vừa chạm vào tay nắm cửa, cả người lập tức bị kéo lại một cái. Chỉ cảm thấy da đầu rất đau, một lực mạnh kéo tôi ngã xuống đất. Tay phải hắn ta nắm chặt tóc tôi, tay trái rút ra một con dao từ trong lòng. Cuối cùng tôi bắt đầu hét lên, giơ tay giơ chân dữ dội, tuyệt vọng lùi lại, nhưng không thể thoát ra được. Người đàn ông mở to mắt, thở hổn hển. Đầu dao càng ngày càng gần tôi hét lên điên cuồng, bắt đầu cầu xin lòng thương xót. Rất muốn khiến hắn dừng lại. Anh đi đi, cầu xin anh đấy, tôi sẽ không gọi cảnh sát. Nếu anh giết tôi, bạn trai tôi sẽ phát hiện vào sáng mai, anh không chạy được đâu. Hắn lại nhìn chằm chằm tôi lạnh lùng. Giây tiếp theo, ngực tôi phát ra một cơn đau thấu xương. Tiếng hét của tôi biến thành tiếng thở dài run rẩy. Ngay lập tức trước ngực bị rách một miếng. Tôi nằm bất lực trên mặt đất, cảm thấy thân thể càng ngày càng lạnh. Cả thế giới đang rời xa tôi. Âm thanh tích tắc của đồng hồ vang vào tai. Trong tầm nhìn mờ ảo, tôi thấy kim giờ di chuyển từng bước, cuối cùng dừng lại lúc 2 giờ sáng. Tôi mở mắt ra, mồ hôi lạnh dính vào bộ đồ ngủ. Có phải là mơ không? Lúc này điện thoại lại vang lên. Một khu phố xảy ra một vụ án đột nhập nhà giết người. 2 nạn nhân bị trúng hơn chục nhát dao chết ngay tại chỗ. Bên ngoài phòng khách phát ra tiếng hét của Trịnh Thành. Qua khe cửa phát hiện Trịnh Thành đã bị giết. Tôi lập tức bịt miệng lại, cố gắng không để bản thân hét lên. Vì sao lần này tin tức biến thành 2 người?